Bạn đã bao giờ rơi vào cảnh mà chỉ vì một câu nói lỡ lời trong lúc nóng giận mà đánh mất đi một mối quan hệ đã dày công, vun đắp cả chục năm trời chưa? Hay cảm giác lồng ngực như muốn nổ tung khi nghe người khác đặt điều nói xấu sau lưng mình và phản xạ đầu tiên của bạn là muốn lao vào ba mặt một lời với họ? Chúng ta đang sống trong một thế giới quá ồn ào từ tiếng còi xe ngoài phố cho đến sự hỗn loạn của hàng ngàn dòng trạng thái trên mạng xã hội. Ai cũng muốn gào thét, ai cũng muốn thể hiện cái tôi, ai cũng muốn tiếng nói của mình phải to nhất. Nhưng các bạn ạ, nghịch lý nằm ở chỗ, kẻ nói nhiều nhất thường lại là kẻ yếu đuối nhất, còn người nắm giữ quyền lực thực sự lại là người biết khi nào cần phải im lặng. Hôm nay, Nhịp sống khắc kỷ không dạy bạn cách câm nín để chịu đựng. Tôi sẽ đưa cho bạn thanh gươm của các triết gia La Mã cổ đại, đó là nghệ thuật của sự im lặng chiến lược. Hãy chuẩn bị tinh thần, vì 9 bài học sau đây sẽ thay đổi hoàn toàn cách bạn phản ứng với thế giới này. Chào mừng bạn quay trở lại. Hãy hít một hơi thật sâu và bắt đầu. Phân đoạn 1. Khi đối mặt với lời đồn đại, thời điểm đầu tiên và cũng là thử thách phổ biến nhất mà chúng ta gặp phải hàng ngày. Khi bạn trở thành nhân vật chính trong những câu chuyện thêu dệt, những lời đồn đại vô căn cứ, hãy tưởng tượng thế này, bạn bước vào văn phòng hay đi vào một quán cà phê quen thuộc, đột nhiên không khí trùng xuống, những ánh mắt lấm lét nhìn bạn rồi quay đi, tiếng xì xào to nhỏ vang lên từ góc phòng, điện thoại bạn tinh tinh liên tục với những tin nhắn trong các hội nhóm kín. Ê, nghe nói thằng A, con B nó thế này thế kia. Bạn đứng đó, ngay giữa tâm bão, cái cảm giác máu dồn lên não, tai nóng bừng, một thôi thúc bản năng trỗi dậy mạnh mẽ. Bạn muốn hét lên, bạn muốn tung bằng chứng, bạn muốn túm lấy cổ áo kẻ đặt điều kia mà gào lên rằng mày nói sai rồi, sự thật không phải như thế. Đó là lúc cuộc đấu tranh nội tâm diễn ra khốc liệt nhất. Một giọng nói trong đầu bạn gào thét, nếu mình không nói, người ta sẽ tưởng là thật. Mình phải bảo vệ danh dự của mình chứ. Im lặng là hèn nhát. Bạn trằn trọc cả đêm, soạn sẵn những dòng status dài cả trang giấy để bóc phốt lại, để thanh minh. Nhưng khoan đã, hãy dừng lại một giây. Chủ nghĩa khắc kỷ dạy chúng ta một bài học cốt tử ở đây. Đừng tiếp thêm oxy cho đám cháy. Khi bạn phản ứng lại những lời đồn đại, bạn đang làm gì? Bạn đang cấp cho nó thứ nó khao khát nhất, sự chú ý của bạn, năng lượng của bạn. Epictetus, vị triết gia nô lệ vĩ đại, từng nói một câu mà tôi muốn bạn khắc cốt ghi tâm. Nếu ai đó nói xấu bạn và điều đó là đúng, hãy sửa mình. Còn nếu điều đó là sai, hãy cười vào nó. Hoặc sâu sắc hơn, như một ý niệm mà tôi tìm thấy trên Glass khi nghiên cứu về tư duy của những bộ óc vĩ đại. Những bộ óc mạnh mẽ bàn luận về ý tưởng, còn những bộ óc yếu đuối chỉ bàn tán về con người. Strong minds discuss ideas, weak minds discuss pee. Tại sao bạn phải hạ thấp mình xuống ngang hàng với những kẻ chỉ biết lấy câu chuyện làm quà? Khi bạn im lặng trước lời đồn, bạn không phải là đang trốn chạy, bạn đang thực hiện một đòn tâm lý cực mạnh, sự khinh bỉ trong tao nhã. Bạn đang gửi đi một thông điệp rằng những lời nói rác rưởi này không đủ tư cách để chạm vào tâm trí tôi. Hãy tập trung vào sự thật của chính bạn. Những người thực sự quan trọng, những người thực sự hiểu giá trị của bạn, họ sẽ không bị lung lay bởi vài lời gió bay. Còn những kẻ tin vào lời đồn, họ vốn dĩ đã không thuộc về vòng tròn giá trị của bạn rồi. Vậy nên, hành động cụ thể ở đây là gì? Lần tới khi nghe ai đó nói xấu mình, hãy mỉm cười, nhún vai và tiếp tục làm tốt công việc của mình. Hãy để sự thành công và nhân cách của bạn là câu trả lời đanh thép nhất. Đó là cách trả thù ngọt ngào nhất. Phân đoạn 2. Khi bị lăng mạ hoặc xúc phạm. Thời điểm thứ hai, nguy hiểm hơn và mang tính sát thương cao hơn. Khi ai đó trực tiếp lăng mạ hoặc xúc phạm bạn, lời nói đôi khi nó sắc hơn dao. Có thể là một bình luận ác ý trên Facebook chê bai ngoại hình của bạn. Có thể là một người sếp nóng tính ném tệp tài liệu xuống bàn và mắng bạn là đồ vô dụng trước mặt cả phòng. Hay đơn giản là một gã đi xe máy va quẹt vào bạn rồi quay lại chửi bới thô tục. Cảm giác lúc đó là gì? Một sự nhục nhã ê chề, một cơn giận bùng nổ như núi lửa. Bạn muốn chửi lại, muốn ăn miếng trả miếng. Mày chửi tao 1, tao chửi mày 10. Nhưng hãy chậm lại, hãy quan sát cơn giận đó. Tại sao lời nói của họ lại làm bạn đau? Có phải vì họ nói đúng hay vì cái tôi của bạn đang bị tổn thương? Seneca, bậc thầy về quản trị cảm xúc, đã từng ví von rằng lời lăng mạ giống như tiếng chó sủa. Nếu một con chó sủa vào bạn, bạn có sủa lại nó không? Một câu hỏi nghe thì buồn cười nhưng lại cực kỳ thấm thía. Khi ai đó xúc phạm bạn, họ đang bộc lộ nỗi đau, sự bất an và sự thiếu giáo dục của chính họ, chứ không phải phản ánh giá trị của bạn. Hãy nhìn thấu qua lớp vỏ bọc hung hăng đó. Có thể họ vừa có một ngày tồi tệ, có thể họ đang ghen tị với bạn, hoặc đơn giản họ là một kẻ đáng thương không biết cách kiểm soát cảm xúc. Kỹ thuật ở đây là tách rời bản thân. Hãy tưởng tượng bạn có một tòa thành nội tâm, Inner Citadel, như Marcus Aurelius mô tả. Lời nói của họ chỉ là những mũi tên bắn vào bức tường đá kiên cố đó và gãy vụn. Nó không thể chạm vào linh hồn bạn nếu bạn không cho phép. Thay vì phản ứng ngay lập tức bằng một câu chửi thề, hãy thử im lặng. Hãy nhìn thẳng vào mắt họ với một sự bình thản đến lạnh lùng. Sự im lặng lúc này có sức nặng ngàn cân.
Nó nói lên rằng, bạn không thể điều khiển được cảm xúc của tôi đâu. Hành động thực tế cho bạn. Khi bị xúc phạm, hãy đếm từ 1 đến 5. Hít thở sâu, tự hỏi, lời nói này có thay đổi việc mình là ai không? Nếu câu trả lời là không, hãy im lặng và bước đi. Hoặc nếu bắt buộc phải đáp trả, hãy dùng sự hài hước hoặc một câu nói nhẹ nhàng nhưng thâm thúy. Hãy nhớ, người giữ được bình tĩnh mới là kẻ chiến thắng trong mọi cuộc tranh luận. Phân đoạn 3. Khi cơn giận dữ trỗi dậy bên trong. Chúng ta đã nói về tác động bên ngoài. Giờ hãy nói về con quái vật bên trong. Cơn giận dữ của chính bạn. Đây là thời điểm thứ 3 bạn bắt buộc phải im lặng. Khi bạn cảm thấy máu nóng dồn lên mặt và lý trí bắt đầu mờ đi. Ai trong chúng ta cũng có những nút bấm cảm xúc. Vợ chồng cãi nhau vì chuyện nhỏ nhặt, con cái không nghe lời, đồng nghiệp chơi xấu. Cơn giận là một phản ứng tự nhiên, là cơ chế phòng vệ của con người. Nhưng vấn đề là, trong cơn giận, chúng ta thường trở nên ngu ngốc nhất. Chúng ta nói ra những lời cay độc nhất mà bình thường có cho tiền cũng không dám nói. Tôi hối hận vì đã cưới cô. Mày là đứa con hư hỏng. Tôi nghỉ việc. Những câu nói đó, một khi đã thốt ra, giống như bát nước đổ đi, vĩnh viễn không thể lấy lại được. Độc thoại nội tâm lúc này thường là sự biện hộ. Mình phải nói cho ra ngô ra khoai, mình phải xả ra mới nhẹ người được. Nhưng sau khi xả xong thì sao? Là sự đổ vỡ, là những vết sẹo tâm lý hằn sâu trong lòng người thân yêu, là sự hối hận muộn màng. Chủ nghĩa khắc kỷ không bảo bạn phải đè nén cảm xúc như một khúc gỗ. Không, Stoicism dạy bạn cách trì hoãn phản ứng. Seneca gọi cơn giận là cơn điên ngắn hạn. Ông khuyên chúng ta rằng, phương thuốc tốt nhất cho sự nóng giận là sự trì hoãn. Hãy áp dụng quy tắc khoảng dừng thiêng liêng. Ngay khi cảm thấy tim đập nhanh, tay nắm chặt, giọng nói bắt đầu cao lên, đó là tín hiệu SOS. Hãy các há miệng dây lim tức. Theo đúng nghĩa đen, hãy ngậm chặt miệng lại, rời khỏi hiện trường, đi dạo, uống một cốc nước lạnh, hoặc đơn giản là ngồi xuống và hít thở. Hãy tự hỏi bản thân một câu hỏi thần thánh này: chuyện này có còn quan trọng trong 5 năm nữa không? 99% câu trả lời là không. Khi bạn im lặng trong cơn giận, bạn đang giành lại quyền kiểm soát từ con thú hoang bên trong mình. Bạn đang chuyển từ trạng thái phản ứng, react, sang trạng thái hồi đáp, respond. Sự im lặng lúc này không phải là nhịn nhục, mà là thời gian để trí tuệ quay trở lại cầm lái. Sau khi bình tĩnh, bạn có thể giải quyết vấn đề một cách rành mạch, logic và đầy sức thuyết phục. Đó mới là khí chất của một người trưởng thành. Phân đoạn 4. Khi đối mặt với chỉ trích bất công. Chúng ta đến với thời điểm thứ 4, một tình huống mà bất kỳ ai đi làm kiếm tiền cũng phải nếm trải ít nhất vài lần trong đời. Đó là khi bạn nhận những lời chỉ trích không công bằng. Hãy hình dung bạn đã thức trắng 3 đêm liền để hoàn thành một dự án. Bạn dồn hết tâm huyết, tỉ mỉ từng chi tiết nhỏ nhất. Bạn tự hào mang nó đến trình bày trước sếp hay khách hàng, kỳ vọng nhận được một cái gật đầu tán thưởng. Nhưng không, những gì bạn nhận lại là một gáo nước lạnh buốt giá. Cái gì thế này? Làm ăn kiểu này à? Tôi không thấy chút sáng tạo nào cả. Hoặc cay đắng hơn, công sức của bạn bị phủ nhận sạch trơn chỉ vì một lỗi nhỏ xíu, hay tệ hơn là vì tâm trạng thất thường của người đánh giá. Lúc đó, cái tôi của bạn gào thét dữ dội. Ông biết gì mà nói, ông có làm đâu mà biết khổ. Bạn muốn bật lại tanh tách, muốn tranh luận đến cùng để bảo vệ đứa con tinh thần của mình. Cảm giác oan ức nó nghẹn ứ ở cổ họng, khiến bạn muốn buông xuôi tất cả. Nhưng các bạn ạ, hãy nhớ lại lời dạy của Marcus Aurelius, vị hoàng đế La Mã vĩ đại, người phải chịu đựng sự chỉ trích từ cả một đế chế. Một viên ngọc không thể bị mờ đi chỉ vì không ai khen ngợi nó, và cũng chẳng thể sáng hơn nhờ những lời tung hồ. Giá trị thực sự của bạn và của những gì bạn làm, nó nằm ở chính chất lượng của nó, chứ không nằm ở lời bình phẩm của người khác. Chủ nghĩa khắc kỷ dạy chúng ta một bộ lọc cực kỳ hiệu quả khi đối mặt với chỉ trích. Khi ai đó chê bai bạn, hãy dừng lại một nhịp và tự hỏi, trong lời nói khó nghe đó có chút sự thật nào không? Nếu có, dù chỉ là 1%, hãy nuốt cái tôi xuống và học hỏi từ nó. Đó là cơ hội để bạn hoàn thiện mình. Hãy cảm ơn họ thầm lặng vì bài học miễn phí đó. Nhưng nếu đó là lời chỉ trích vô căn cứ, xuất phát từ sự hẹp hòi, ganh ghét hay sự thiếu hiểu biết của họ thì sao? Thì hãy im lặng, đừng giải thích, đừng thanh minh, bởi vì giải thích với một người đã cố tình không muốn hiểu cũng giống như bạn đang cố gắng mô tả màu sắc cho người khiếm thị vậy, vô ích và tốn sức. Sự im lặng của bạn lúc này là một sự khinh bỉ quý phái. Nó nói lên rằng bạn tự tin vào giá trị của mình đến mức không cần phải tìm kiếm sự chấp thuận từ một người không đủ tầm. Hành động cụ thể, lần tới khi bị sếp mắng oan hay khách hàng chê bai vô lý, hãy nhìn thẳng vào họ, gật đầu nhẹ và nói: tôi đã ghi nhận ý kiến của anh, chị, sau đó im lặng và quay đi làm việc tiếp. Đừng để cảm xúc tiêu cực của họ ám vào ngày làm việc của bạn. Hãy để kết quả cuối cùng lên tiếng. Phân đoạn 5. Khi đối diện với mất mát và đau thương. Thời điểm thứ 5 là lúc khó khăn nhất để giữ sự im lặng, nhưng cũng là lúc sự im lặng mang lại sức mạnh chữa lành lớn nhất. Khi bạn đối diện với sự mất mát, cuộc đời này là một chuỗi những cuộc chia ly. Có thể hôm nay bạn mất việc, ngày mai người yêu nói lời chia tay sau 5 năm gắn bó, hay đau đớn tột cùng là sự ra đi vĩnh viễn của một người thân yêu. Khi cơn bão mất mát ập đến,
Phản ứng tự nhiên của con người là gào thét, là than khóc, là oán trách ông trời. Tại sao lại là tôi? Tại sao lại là lúc này? Cuộc đời này quá bất công. Những đêm dài bạn nằm trằn trọc, nước mắt thấm đẫm gối, tự dằn vặt mình với những câu hỏi. Giá như bạn muốn kể lể nỗi đau đó với cả thế giới, mong tìm kiếm sự thương hại, mong ai đó xoa dịu vết thương lòng. Nhưng càng kể, bạn càng thấy trống rỗng, càng than vãn, bạn càng thấy mình yếu đuối và thảm hại. Chủ nghĩa khắc kỷ không bảo bạn phải trở thành sỏi đá vô cảm. Bạn có quyền đau, có quyền khóc, nhưng đừng để nỗi đau đó biến thành sự bi lụy kéo dài. Epictetus đã có một góc nhìn chấn động về sự mất mát. Đừng bao giờ nói về bất cứ điều gì rằng tôi đã mất nó, mà hãy nói tôi đã trả lại nó. Con cái, vợ chồng, tài sản, danh vọng, tất cả đều không phải là của ta. Chúng là những món quà mà vũ trụ cho ta mượn trong một khoảng thời gian hữu hạn. Và khi thời hạn kết thúc, ta phải trả lại chúng một cách thanh thản. Sức mạnh của sự im lặng trong mất mát nằm ở sự chấp nhận. Thay vì gào thét phản kháng lại thực tại, hãy dành những giây phút tĩnh lặng để đối thoại với chính mình. Hãy để nỗi đau đi xuyên qua bạn, cảm nhận nó, hiểu nó, nhưng đừng để nó nhấn chìm bạn. Trong sự im lặng đó, bạn sẽ nhận ra một chân lý. Những gì đã mất là không thể lấy lại, nhưng những gì còn lại mới là thứ đáng trân trọng. Sự im lặng giúp bạn gom nhặt lại những mảnh vỡ của tâm hồn. Nó cho bạn không gian để hồi phục năng lượng, để tìm thấy ý nghĩa mới từ đống tro tàn. Hãy nhớ, cây cối thường phát triển mạnh mẽ nhất trong sự tĩnh lặng của rừng sâu sau cơn bão. Bạn cũng vậy, hãy dùng khoảng thời gian này để rèn luyện nội lực. Đừng biến mình thành nạn nhân đi kể khổ khắp nơi. Hãy biến mình thành một chiến binh sống sót qua nghịch cảnh. Hành động cho bạn. Khi gặp biến cố lớn, hãy cho phép mình biến mất một thời gian ngắn. Tắt mạng xã hội, hạn chế tụ tập vô bổ. Dành thời gian đó để đọc sách, thiền định hoặc viết nhật ký. Hãy tự chữa lành vết thương của mình trước khi quay lại với thế giới. Phân đoạn 6. Khi chứng kiến sự bất công. Thời điểm thứ 6. Một thử thách về đạo đức và bản lĩnh. Khi bạn chứng kiến hoặc trải nghiệm sự bất công trong xã hội, chúng ta sống trong một thế giới không hoàn hảo. Bạn sẽ thấy kẻ bất tài lại được thăng chức chỉ vì biết nịnh nọt. Bạn thấy người tốt bị chèn ép, kẻ xấu lại nhởn nhơ đắc ý. Bạn thấy những quy định vô lý, những cách đối xử thiếu công bằng ngay trong môi trường sống của mình. Máu anh hùng trong bạn nổi lên. Bạn muốn lên tiếng, muốn đấu tranh, muốn đòi lại công đạo ngay lập tức. Bạn muốn viết những bài bóc phốt dài dằng dặc trên mạng xã hội để thỏa cơn tức giận. Đó là một phản ứng đáng trân trọng. Nhưng hãy cẩn thận, sự nóng vội thường làm hỏng việc lớn. Marcus Aurelius từng nhắc nhở chính mình, cách tốt nhất để trả thù là không trở nên giống như kẻ thù. Khi bạn phản ứng lại sự bất công bằng sự giận dữ mất kiểm soát, bạn vô tình bị cuốn vào cái guồng quay tiêu cực đó. Bạn trở nên cay nghiệt, hằn học và mất đi sự bình an nội tại. Sự im lặng của người khắc kỷ trước sự bất công khơ khồng, bê hái là sự đồng lõa hay hèn nhát nhắm mắt làm ngơ? Tuyệt đối không. Đó là sự lùi một bước để tiến 3 bước. Đó là khoảng lặng chiến lược để quan sát toàn cục. Bạn cần im lặng để đánh giá xem quyền hạn của mình đến đâu, mình có thể thay đổi được điều gì thực tế không, hay chỉ là đang xả cơn tức giận vô ích. Thay vì gào thét trên mạng ảo, người khắc kỷ sẽ hành động trong im lặng. Họ thu thập bằng chứng, họ xây dựng sức mạnh và vị thế của mình. Họ chờ đợi thời cơ chín muồi để tung ra đòn quyết định thay đổi cục diện, hoặc đơn giản là họ chọn cách sống tử tế, chính trực để làm tấm gương phản chiếu lại sự xấu xa kia. Họ hiểu rằng công lý không được thực thi bằng lời nói suông, mà bằng hành động thiết thực và bền bỉ. Hãy nhìn những vĩ nhân trong lịch sử, họ thường chịu đựng sự oan ức trong tù đày, trong sự cô lập suốt nhiều năm trời. Họ không chửi bới cai ngục hàng ngày, họ im lặng rèn luyện trí tuệ, viết sách, và khi thời thế thay đổi, họ bước ra với tư thế của một người lãnh đạo vĩ đại, chứ không phải một kẻ thù hận. Bài học hành động: khi thấy chuyện bất bình, đừng vội vàng gõ phím, hãy hít thở sâu, tự hỏi hành động nào của mình lúc này sẽ mang lại kết quả tích cực nhất. Nếu chưa thể làm gì, hãy tập trung vào việc tu dưỡng bản thân, đừng để sự bất công của thế giới làm vấy bẩn tâm hồn bạn. Giữ cho thành trì nội tâm của bạn luôn trong sạch, đó mới là thắng lợi lớn nhất. Phân đoạn 7. Khi đối mặt với sự mù dốt và bảo thủ. Thời điểm thứ 7 có lẽ là tình huống gây ức chế nhất. Tranh luận với những người thiếu hiểu biết nhưng lại cực kỳ bảo thủ. Bạn chắc chắn đã gặp kiểu người này. Họ thao thao bất tuyệt về những kiến thức sai lệch. Họ đưa ra những quan điểm lệch lạc về chính trị, y tế hay đời sống mà không có chút cơ sở nào. Và tệ hơn, họ tin sái cổ vào những điều đó. Khi bạn, với lòng tốt và kiến thức của mình, cố gắng đưa ra số liệu, dẫn chứng để sửa sai cho họ, thì nhận lại là gì? Là sự cùn, là sự công kích cá nhân, là cái xua tay. Ôi dào, mấy cái sách vở đó tin làm gì? Lúc này, bạn cảm thấy sự bất lực dâng trào. Bạn muốn chứng minh mình đúng. Bạn muốn khai sáng cho họ. Cuộc tranh luận leo thang thành cãi vã, và cuối cùng chẳng đi đến đâu cả. Chỉ còn lại sự bực dọc trong lòng bạn. Chủ nghĩa khắc kỷ có một lời khuyên có thể coi là chân lý trong giao tiếp. Đừng bao giờ lãng phí thời gian để giải thích cho kẻ ngốc. Nghe thì có vẻ kiêu ngạo, nhưng thực chất đó là sự bảo vệ năng lượng của chính bạn. Socrates, một trong những ông tổ của triết học phương Tây,
thường dùng phương pháp đặt câu hỏi thay vì tranh cãi. Nhưng với những người cố chấp, đến cả Socrates cũng chọn cách mỉm cười và im lặng. Bạn phải hiểu rằng, sự ngu dốt của họ không phải là trách nhiệm của bạn. Bạn không phải là đấng cứu thế đi giải cứu trí tuệ cho cả thiên hạ. Việc bạn cố gắng tranh cãi chỉ kéo bạn xuống cùng đẳng cấp với họ mà thôi. Như câu nói dân gian cực thấm, đừng vật nhau với lợn, vì cả hai sẽ cùng lấm lem bùn đất, nhưng chỉ có con lợn là thích điều đó. Sự im lặng lúc này là biểu hiện của sự thông thái và bao dung. Bạn chấp nhận sự đa dạng của cuộc đời, bao gồm cả sự tồn tại của những góc nhìn hạn hẹp. Bạn im lặng để giữ gìn hòa khí, hoặc đơn giản là để tiết kiệm thời gian quý báu của mình cho những việc có ích hơn. Hành động thực tế, lần tới khi ngồi trong bàn nhậu hay lướt mạng xã hội mà gặp những ý kiến sai lệch một cách bảo thủ, hãy áp dụng quy tắc 3 giây. Nhìn họ, cười nhẹ trong 3 giây, rồi chuyển chủ đề hoặc lướt qua. Hãy tự nhủ, đây không phải là trận chiến của mình, sự bình yên của bạn đáng giá hơn việc thắng một cuộc tranh luận vô nghĩa. Phân đoạn 8. Khi gặp kẻ khoe khoang, tự mãn, chúng ta đến với thời điểm thứ 8, một tình huống thử thách sự kiên nhẫn và cái tôi của bạn khi phải ngồi nghe kẻ khác khoe khoang, tự mãn về bản thân. Trong các buổi họp lớp, tiệc tùng hay thậm chí là cuộc gặp gỡ xã giao, luôn có những nhân vật thích chiếm sóng. Tháng vừa rồi tôi chốt được cái hợp đồng 5 tỷ, chồng tôi mới mua cho cái túi hiệu Limited, con tôi vừa đỗ trường điểm quốc gia. Họ nói không ngừng nghỉ, mắt sáng lên, chờ đợi những lời tán dương, suýt xoa từ đám đông. Cảm giác của bạn lúc đó là gì? Có thể là một chút ghen tị ngấm ngầm, có thể là sự khó chịu vì bị coi thường, hoặc một thôi thúc muốn nhảy vào cuộc đua. Thế đã là gì? Tôi còn làm được hơn thế này. Cái tôi của bạn muốn chứng tỏ mình không thua kém. Bạn muốn kể ra thành tích của mình để dằn mặt đối phương. Nhưng hãy dừng lại, hãy quan sát kỹ người đang khoe khoang kia. Ẩn sau lớp vỏ bọc hào nhoáng và ồn ào đó là gì? Là một sự bất an sâu sắc. Người thực sự giàu có và hạnh phúc, họ hiếm khi phải gào lên cho cả thế giới biết. Chỉ những kẻ thiếu thốn bên trong mới cần đắp điếm bằng sự hào nhoáng bên ngoài để tìm kiếm sự công nhận. Chủ nghĩa khắc kỷ dạy chúng ta nhìn thấu bản chất này để nảy sinh lòng trắc ẩn hơn là sự đố kỵ. Và quan trọng hơn, hãy im lặng. Sự im lặng của bạn trong tình huống này là đỉnh cao của sự tự tin. Bạn biết rõ giá trị của mình nằm ở đâu. Bạn không cần ai phải vỗ tay thì bạn mới thấy mình giỏi. Sự im lặng của bạn giống như một tảng núi lớn, vững chãi và thâm trầm, đối lập hoàn toàn với tiếng suối róc rách ồn ào nhưng nông cạn kia. Khi bạn không tham gia vào cuộc đua khoe mẽ, bạn giữ được sự bí ẩn và cuốn hút. Người khác sẽ tự hỏi, người này trầm tính quá, chắc hẳn họ có nội lực rất ghê gớm. Đó là sức mạnh vô hình của sự khiêm nhường. Hơn nữa, việc im lặng lắng nghe còn giúp bạn học được nhiều điều. Bạn quan sát được tính cách con người, bạn biết được ai là thùng rỗng kêu to, ai là người thực chất, hành động cho bạn. Khi gặp kẻ khoe khoang, đừng tỏ thái độ khó chịu ra mặt, nhưng cũng đừng hùa theo nịnh nọt giả tạo. Hãy giữ một nụ cười mỉm bí hiểm, lắng nghe và thỉnh thoảng gật đầu. Hãy coi đó như một màn kịch giải trí và bạn là khán giả đang ngồi ở hàng ghế VIP quan sát sự đời. Và tuyệt đối đừng lôi thành tích của mình ra để so đo. Hãy để kết quả của bạn tự tỏa sáng đúng lúc. Phân đoạn 9. Khi sự thật chưa được phơi bày, Truth, thời điểm cuối cùng, và cũng là bài học sâu sắc nhất về trí tuệ. Khi bạn chưa nắm rõ toàn bộ sự thật, thời đại này là thời đại của phán xét nhanh. Chỉ cần xem một đoạn video cắt ghép 15 giây trên TikTok, hàng ngàn người sẵn sàng lao vào chửi bới, kết án một con người. Chỉ cần nghe loáng thoáng một câu chuyện chưa được kiểm chứng, chúng ta đã vội vã đưa ra kết luận, gán nhãn cho người khác là kẻ xấu, kẻ phản bội, đồ lừa đảo. Sự vội vàng này cực kỳ nguy hiểm, nó giết chết những mối quan hệ, nó hủy hoại danh dự người vô tội và nó biến chính chúng ta thành những kẻ hồ đồ, thiếu trí tuệ. Đã bao nhiêu lần bạn vội trách nhầm ai đó, để rồi sau này khi biết rõ ngọn ngành, bạn hối hận không kịp. Triết gia Zeno, người sáng lập trường phái khắc kỷ, từng nói, lý do chúng ta có hai tai và chỉ một cái miệng là để chúng ta có thể nghe nhiều hơn và nói ít hơn. Khi thông tin còn mập mờ, khi bức tranh chưa hoàn chỉnh, hành động khôn ngoan nhất là quan mìn và quan sát. Hãy học cách sống với khoảng trống của sự không biết. Đừng sợ việc mình không có ý kiến, đừng sợ việc mình chậm hơn người khác. Sự chậm rãi đó chính là sự chắc chắn. Trong khi cả thế giới nhao nhao lên phán xét, bạn hãy lùi lại, thu thập thêm dữ kiện, lắng nghe từ nhiều phía. Sự im lặng lúc này thể hiện tư duy phản biện sắc bén và sự công tâm của một người trưởng thành. Nó giúp bạn tránh được những rắc rối pháp lý, những xung đột không đáng có và giữ được uy tín cá nhân. Người ta sẽ nể trọng bạn vì bạn là người nói đâu chúng đó, chứ không phải là kẻ cầm đèn chạy trước ô tô. Hành động cụ thể. Trước bất kỳ một drama hay sự việc nóng hổi nào, hãy tự đặt ra nguyên tắc 24 giờ im lặng. Đừng bình luận, đừng chia sẻ vội, hãy chờ đợi thêm thông tin. Hãy tự hỏi, mình đã nghe đủ hai tai chưa? Nếu chưa, hãy giữ sự im lặng vàng ngọc của mình. Các bạn thân mến, chúng ta vừa đi qua 9 thời điểm sinh tử, mà sự im lặng chính là vị cứu tinh của cuộc đời bạn. 1. Im lặng trước lời đồn để giữ phẩm giá. 2. Im lặng trước sự lăng mạ để thể hiện bản lĩnh. 3. Im lặng trước cơn giận để tránh hối hận. 4.
Im lặng trước chỉ trích vô lý để bảo vệ nội tâm. 5. Im lặng trước mất mát để chữa lành. 6. Im lặng trước bất công để chờ thời cơ hành động. 7. Im lặng trước sự ngu dốt để tiết kiệm năng lượng. 8. Im lặng trước kẻ khoe khoang để giữ sự khiêm cung. 9. Im lặng trước sự thật chưa rõ ràng để giữ sự minh triết. Sự im lặng, theo triết lý Khắc Kỷ, không phải là sự trống rỗng vô hồn, nó là một không gian đầy ắp sức mạnh, nó là khoảng lặng giữa các nốt nhạc tạo nên bản giao hưởng hùng tráng. Nó là khoảng trắng trong bức tranh thủy mặc tạo nên chiều sâu của nghệ thuật. Trong thế giới ồn ào này, người biết nói hay là người thông minh, nhưng người biết im lặng đúng lúc mới là bậc trí giả. Hãy biến sự im lặng thành vũ khí bí mật của bạn. Hãy mặc lên mình bộ giáp Khắc Kỷ, bước đi giữa những thị phi, hỗn loạn của cuộc đời với một phong thái ung dung, tự tại nhất. Hãy bắt đầu thực hành ngay hôm nay. Thử thách bản thân một ngày nói ít đi một nửa và lắng nghe nhiều hơn gấp đôi. Bạn sẽ ngạc nhiên về sự bình yên mà nó mang lại. Cảm ơn bạn đã đồng hành cùng Nhịp Sống Khắc Kỷ trong video dài và sâu sắc này. Nếu bạn thấy những tư tưởng này chạm đến trái tim mình, hãy để lại một nút like như một lời chào im lặng nhưng đầy thấu hiểu giữa chúng ta. Đừng quên đăng ký kênh và nhấn chuông thông báo vì hành trình rèn luyện bản lĩnh này chỉ mới bắt đầu thôi. Hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo, nơi chúng ta cùng nhau kiến tạo một tâm hồn bất khả chiến bại. Chào thân ái và quyết thắng.